trên này máy ăn. Đi đâu chơi ấy? Nhìn sâu quá. Thế rồi. Làm em không có được bấm. Con bấm cô ra rồi ai gọi cô ra hả? Tiếng bon không có được. Hello. Ăn gì vậy? Người đẹp. Ngon không? Là gì? Vừa nướng vừa ăn tại chỗ hả? Đây đâu thì đây. Ừ, hái lên ăn luôn. Đây luôn. Rau hái tại đây luôn. Toàn đồ tươi thôi, chỉ có là thịt phải mua thôi. Rau củ quả đây luôn đây. Đây. Thơm Ăn thịt nướng là phải chịu khó ăn thêm rau vô, tốt cho sức khỏe. Diet á. Cái kia bị cháy thôi, không muốn bị cháy đâu. Bỏ ra. Có vườn rau nè, đã ha. Cứ phải thường xuyên tập trung ăn như vậy.
Chứ anh làm công ty kia cũng vậy đó. Mùa nào cũng có anh barbecue, cái 3 giờ là cho ra ngoài ăn. Đến tầm 6 giờ lại thôi. Mấy hôm nữa lại ăn tiếp, hôm nay chỉ là tăm men siêu thôi. Ren siêu thôi. Lần sau là có kinh nghiệm. Lần đầu tiên thôi. Để rút kinh nghiệm là thiếu thốn những cái gì á, là lần sau sẽ chuẩn bị kỹ hơn. Khoai lang chín chưa ta? Khoai lang chắc được. Lan cứ để lâu trong này cũng không có cháy. Chiều mát dịu. Nay có vẻ không có hầm nữa sao? Hay là từ trong đây nó ra? Hôm nay nó buổi chiều nó không có nắng, buổi chiều nó thấy mỏng giống mưa. Mưa lúc đó là nó hầm. Đây, cây. Còn trong đây nữa hết đây, chè đây nè. Nhiều lắm, nữa nè. Thị trường vô rồi, không nhớ cầm. Cho vô đi. Hết rồi. Ăn thôi nhé. Ồ, chị đây à, anh chàng. Anh chàng ở chị đây à. Còn là để té xuống. Chị đây rồi. Chàng chị đây. Cho em chấm vô. Chấm vô cho em đi. Cắm xuống để xe cho con chừng ấy xong nó cầm cái cây nó luôn rồi. Vậy nó. Ayo,
chừng này em cho vô mặt à. Nó cầm cái ấy luôn. Cầm xuống sâu luôn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ